Thư viện của Python mà tôi muốn nhắc đến ở đây là thư viện NumPy. Để sử dụng thư viện này thì các bạn phải thực hiện câu lệnh import NumPy s, chọn cho nó một cái alias ví dụ np chẳng hạn. Thì để tính toán tích của hai cái ma trận thì thư viện NumPy sẽ cung cấp cho chúng ta một cái phương thức là np.dot, nó giúp chúng ta tính được tích của hai cái ma trận. Với thư viện NumPy này chúng ta sẽ không phải sử dụng các cái vòng for để chúng ta tính toán ra các cái giá trị z nữa, mà chúng ta có thể gọi luôn các cái phương thức nhân ma trận của nó. Ví dụ ở đây dòng code Python của chúng ta cho cái biểu thức này sẽ là như thế nào ạ? np.dot rồi v kép x cộng với b, đúng không? Hết sức đơn giản, chúng ta viết một cái dòng code Python cũng gần giống như cái biểu thức toán học chúng ta thôi. Tương tự như vậy với a bằng gz thì thư viện NumPy nó cũng cung cấp cho chúng ta các cái công cụ để chúng ta có thể tính cái a bằng gz này một cách nó nhanh và đơn giản nhất. Ví dụ NumPy có cái là hàm log chẳng hạn, np.log, chúng ta có thể truyền vào đây một cái vector, ví dụ như là vector z chẳng hạn. Rồi nó sẽ trả về chúng ta cái gì? Ví dụ vector z này có n phần tử, cái thư viện NumPy này nó sẽ tính logarit cho từng cái phần tử của vector z này để ra được một vector khác nó cùng cỡ với z, nhưng cái giá trị của nó chính là cái logarit của từng cái phần tử của vector này, ví dụ như vector z1 vân vân. Tương tự như vậy cũng có cái hàm là exponent z2 chẳng hạn, ví dụ ta viết z2 bằng np.exp của z thì với mỗi cái phần tử của z nó sẽ lấy e mũ cái phần tử đấy lên để thành các cái phần tử của vector z2 này, hoặc là np.maximum z là cái gì ạ? 0 chẳng hạn, thành z3 thì nó sẽ lấy từng cái phần tử của z và nó so sánh với 0 xem cái nào là giá trị lớn hơn thì nó sẽ lấy để tạo thành các cái phần tử của z3. Thì mấy cái phương thức này nó sẽ giúp ích cho chúng ta để tính ra các cái hàm kích hoạt, đúng không ạ? Ví dụ hàm kích hoạt là hàm tanh này, tanh của z này bằng cái gì? E mũ z này trừ đi e mũ trừ z này trên e mũ z này cộng e mũ trừ z, đúng không? Thì e mũ z sẽ được tính bằng np.exp, đúng không ạ? Tương tự như vậy chúng ta có hàm ReLU của z bằng maximum của z và 0, đúng không? Thì chúng ta chỉ cần gọi np.maximum truyền cả cái vector z này vào thì nó sẽ trả cho chúng ta cái vector kết quả, và cái vector kết quả này chính là a, đúng không ạ? Như vậy cái thư viện NumPy này nó cung cấp cho chúng ta rất nhiều công cụ mạnh để chúng ta có thể tính toán trên cái mạng neuron một cách rất nhanh, rất đơn giản và hiệu quả, đúng không ạ? Nếu không có cái thư viện NumPy này mà chúng ta phải làm vòng for thì chúng ta sẽ làm như thế nào? Giả sử cái vector z này có m phần tử thì chúng ta phải gì ạ? For i in range m chẳng hạn. Giả sử chúng ta đang tính toán cái logarit chẳng hạn thì chúng ta sẽ có z1 i sẽ bằng max.log chẳng hạn của z i. Chúng ta sẽ phải dùng vòng for để chúng ta tính cho từng phần tử một, thay vì chúng ta có thể viết chỉ một cái dòng lệnh như thế này thôi. Tương tự như vậy, nếu chúng ta tính v kép nhân x mà theo cái vòng for thì chúng ta phải for y chạy trong cái khoảng từ 1 đến n m, đúng không ạ? Rồi xong phải g chạy từ 1 đến m, xong chúng ta sẽ dùng các cái công thức nhân của toán học rất chi là phức tạp rồi cộng nó lại với nhau, đúng không ạ? Còn ở đây với cái thư viện NumPy chúng ta chỉ cần viết một dòng lệnh duy nhất, NumPy.dot v kép nhân x cộng với b, đơn giản như vậy. Tương tự như vậy để tính các hàm tanh hay ReLU hay là hàm sigmoid chẳng hạn thì có các cái thư viện như là exponent hay log hay maximum nó đã hỗ trợ chúng ta sẵn, bởi chúng ta chỉ cần phải viết ra những cái dòng lệnh nó rất đơn giản như thế này và nó áp dụng cho toàn bộ cả các cái vector z luôn, chứ không đơn giản chỉ là từng cái phần tử của vector. Thì cái tư tưởng này chúng ta gọi là vector hóa, từ những cái biểu thức cho từng phần tử của chúng ta vector hóa để có thể truyền các cái vector hay các cái ma trận vào, và cái thư viện NumPy nó sẽ xử lý cho chúng ta, nó sẽ tự động tìm đến từng phần tử để nó xử lý cho chúng ta.
và người ta thiết kế cái thư viện này sao cho nó xử lý một cách nó nhanh, nó hiệu quả hơn rất nhiều so với cái việc chúng ta dùng cái vòng for này. Ngoài các cái hàm mang tính chất tính toán ở đây thì thư viện NumPy cũng cung cấp rất nhiều các cái tính năng phụ trợ khác. Ví dụ như là numpy.0. Giả sử chúng ta muốn khởi tạo cho cái vector binet của chúng ta là một vector gồm n phần tử và giá trị của nó bằng 0 thì rất đơn giản, chúng ta chỉ cần gọi numpy.0 truyền một cái mảng n nhân 1 vào thì chúng ta sẽ được một cái vector có n số 0. Rất đơn giản. Như vậy, với thư viện NumPy chúng ta làm được rất nhiều việc một cách nó nhanh gọn và đơn giản về mặt code. Thế còn về performance thì sao? Như nãy tôi đã nói, cái performance của thư viện NumPy nó tốt hơn rất nhiều so với việc chúng ta dùng các cái vòng for để tính toán. Tại sao lại như vậy? Thì hãy xem một cái ví dụ, chúng ta có hai cái ma trận. Ma trận thứ nhất là một cái ma trận 1 nhân m, tức là ma trận như này, có x1, x2 cho đến xm. Và một cái ma trận thứ hai là một ma trận m nhân 1, có y1, y2 cho đến im. Rồi, ma trận 1 nhân m nhân với một cái ma trận m nhân 1 thì cái phép nhân này nó sẽ ra một cái ma trận cuối cùng là một cái ma trận 1 nhân 1, đúng không ạ? Và ký hiệu của nó, ký hiệu của nó là a chẳng hạn, chỉ có một cái phần tử duy nhất thôi. Thì cái a này nó chính bằng cái gì ạ? Các bạn nhớ phép nhân ma trận đúng không ạ? x1 nhân y1 cộng x2 nhân y2 cho đến cộng xm nhân im. Tức là tôi có thể viết là bằng tổng của y chạy bằng 1 cho đến m của xy nhân với y, đúng không ạ? Ma trận này tôi gọi là ma trận x, ma trận này tôi gọi là ma trận y, ma trận này tôi gọi là ma trận a. Nếu như viết theo kiểu vector hóa, ma trận hóa thì tôi sẽ có a bằng x nhân với y, đúng không ạ? Còn nếu để tính toán thì tôi sẽ phải làm gì ạ? Phải làm một cái vòng for, y in range m, đúng không ạ? Và tôi sẽ có một cái biến a bằng 0 ở đây, đúng không ạ? Xong sau đấy tôi sẽ có a cộng bằng x y nhân với y, đúng không ạ? Còn nếu như sử dụng thư viện NumPy tôi chỉ cần viết a bằng cái gì ạ? np dot x và y, đúng không ạ? Một là tôi chỉ cần gọi câu lệnh này, hai là tôi phải dùng một vòng for, sau đấy các biểu thức nhân và cộng ở đây. Cách nào nhanh hơn thì các bạn có thể mở Python ra các bạn code và các bạn đo xem cái thời gian xử lý của nó là bao nhiêu. Tôi đã thử khởi tạo hai cái ma trận x và ma trận y, mỗi ma trận có 1 triệu, mỗi ma trận có 1 triệu phần tử, tức là m ở đây bằng 1 triệu. Và sau đấy tôi cho nhân với nhau bằng cái numpy.doc, nó chỉ mất có một vài mili giây thôi. Nhưng với việc mà chúng ta dùng vòng for để tính thì nó mất hàng trăm mili giây, 400-500, 500-700 mili giây. Như vậy thì với cái trường hợp mà ma trận nó có hàng triệu phần tử như thế này thì tính toán bằng numpy.doc, cái hiệu năng của nó, cái tốc độ nó gấp hàng trăm lần so với việc chúng ta dùng vòng for. Tại sao lại như vậy? Các bạn có thể đặt ra câu hỏi là thế cái thư viện numpy.doc này nó tính toán bằng cách gì? Nó không dùng vòng for hay sao? Đúng không ạ? Cái phép nhân ma trận thì nó vẫn phải thực hiện là lấy x1 nhân y1 cộng x2 nhân y2 cho đến cộng xm nhân im thì mới ra được cái kết quả này. Về kết quả thì cả hai cái cách này nó đều cho cái kết quả như nhau cả, đúng không ạ? Nhưng tại sao cái thư viện np.doc này nó lại nhanh hơn là dùng vòng for? Thì câu trả lời nó nằm ở chỗ là những người mà người ta build ra cái NumPy này, hay là cái cụ thể là cái hàm numpy.doc này, người ta build nó một cách rất thông minh. Người ta tận dụng được triệt để cái khả năng tính toán song song của CPU hay GPU. Còn ở những cái cách mà chúng ta dùng vòng for một cách nó rõ ràng rành mạch như thế này thì các cái tính toán của chúng ta sẽ là tính toán tuần tự từ 1 cho đến m mà không thể sử dụng cái tính toán song song được. Chúng ta sẽ phải lặp lại đúng m bước, mỗi bước chúng ta phải thực hiện các phép nhân, sau đấy rồi phép cộng. Còn những cái người mà người ta lập trình ra cái thư viện NumPy này, người ta cố gắng tận dụng triệt để cái khả năng tính toán song song của CPU hay của GPU, và do đó nó sẽ giúp cho cái tốc độ tính toán nó tăng lên nhiều lần. Cái việc tính toán của phép cộng hay phép nhân là có thể thực hiện song song được, đúng không ạ? Và cái nào tính ra trước, cái nào tính ra sau thì cộng lại nó cũng cùng một kết quả cả, bởi vì phép cộng hay phép nhân đều nó có tính giao hoán cả, đúng không ạ?
kể cả những cái phép toán mà không tính chất giao hoán thì sử dụng các cái thư viện này nó vẫn nhanh hơn. Vì sao? Bởi vì ở đây x, y là những cái vector và chúng ta tính toán trên các cái phần tử của các vector đấy, đúng không ạ? Chúng ta có thể chia các cái nhóm phần tử ra thành các cái khúc để chúng ta xử lý song song. Vì cái kết quả của phần tử này nó có thể không ảnh hưởng đến cái tính toán của phần tử kia, do đó chúng ta không cần phải tính toán tuần tự mà chúng ta có thể tính toán song song được. Thì cái mà 5pi chấm dot nó làm tốt hơn cái vòng for chúng ta là ở chỗ nó tối ưu được cái tính toán song song của CPU hay của GPU thôi. Ok, như vậy là tôi đã giải thích cho các bạn tại sao sử dụng cái thư viện NumPy chấm dot nó lại nhanh hơn cái cách mà chúng ta dùng vòng for rồi. Hy vọng những cái thông tin vừa rồi sẽ giúp cho các bạn hiểu rõ hơn về cái việc vector hóa, ma trận hóa cũng như là cái thư viện NumPy của Python, và nó sẽ giúp ích cho các bạn trong công việc rất nhiều sau này khi chúng ta có thể thiết kế ra một cái mạng neuron với cái tốc độ tính toán hết sức tối ưu. Xin cảm ơn các bạn và hẹn gặp lại trong video sau.